Mến chào cô chú anh chị và các bạn đã đến với kênh ẩm thực và cuộc sống. Hôm nay kênh xin chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn một mẫu bánh rau câu sinh nhật mới với sự kết hợp hoàn hảo giữa hai tông màu trắng và màu cam, cùng với họa tiết bậc thang góp phần tạo nên một chiếc bánh vô cùng xinh xắn và lạ mắt. Đặc biệt, màu cam ở đây không phải là màu thực phẩm mà là màu cam từ quả gấc, một màu cam tươi tắn tự nhiên làm cho chiếc bánh trở nên nổi bật hơn. Và bây giờ kính mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện nhé. Nguyên liệu gồm có 300g đường cát trắng, 300ml nước cốt dừa, 100ml sữa tươi, 40g gấc tươi, một ít nước cốt lá dứa và rau câu dẻo, một gói rau câu dẻo, một gói rau câu giòn, một ít lá dứa, khuôn silicon. Rồi đầu tiên thì chúng ta sẽ trộn hỗn hợp đường với 2 gói rau câu nha, 10g rau câu dẻo và 25 rau câu giòn. Ở đây mình sử dụng sẽ là 2 lít nước lọc. Đầu tiên thì mình sẽ hòa tan cái hỗn hợp đường, rau câu vào trong nước, vừa cho vừa khuấy đều lên để cho cái rau câu nó tan vào trong nước. Sau đó mình sẽ đem lên bếp nấu rau câu đến khi nào mà rau câu chín trong, rồi mình sẽ cho sữa tươi vào. Tiếp tục mình sẽ cho 2/3 nước cốt dừa vào luôn. Chỗ này thì các cô chú anh chị và các bạn có thể cho hết nước cốt dừa cũng được, nếu mà muốn hai lớp màu trắng và màu cam của mình nó béo giống nhau. Còn hôm nay ở đây mình muốn cái màu trắng nó béo hơn, cho nên mình sẽ chừa lại một ít nước cốt dừa để một lát mình sẽ bỏ vào cái phần rau câu trắng. Bây giờ mình sẽ chia ra làm 2 phần. Một phần mình sẽ cho hết phần nước cốt dừa lúc nãy còn lại vào. Phần này mình sẽ làm màu trắng. Rồi phần còn lại mình sẽ cho thịt gấc vào và khuấy đều lên, nấu với lửa nhỏ riu riu. Nấu một lát để cho cái thịt gấc nó tan ra, nó sẽ ra cái màu. Cái này nếu mà mình làm ăn ở nhà thì mình có thể không lọc qua rây, mình ăn luôn cái thịt gấc, tại vì cái quả gấc này nó rất là tốt cho sức khỏe. Còn mình làm mà muốn thẩm mỹ, muốn đẹp á, thì mình sẽ cho qua rây để mình lọc nha. Mình lược bỏ bớt cái xác. Sau khi mình lược rồi mình sẽ được một cái hỗn hợp màu cam mịn như thế này. Rồi mình sẽ được 2 phần, một phần trắng và một phần cam. Mình sẽ cho vào trong nồi và bắt lên bếp với lửa nhỏ để giữ nóng rau câu nha. Cái màu gấc này mình nấu, mình càng nấu lâu thì cái màu nó sẽ càng đậm, sẽ càng nổi hơn. Đầu tiên mình sẽ đổ cái lớp màu trắng trước.
Mình đổ lớp màu trắng bao nhiêu, 5 vá thì một lát mình đổ màu cam cũng 5 vá luôn, để cho các cái lớp nó đều nhau, nó đẹp hơn. Rồi trong khi chờ cái lớp rau câu nó se lại thì mình sẽ đổ hoa nha. Hôm nay mình sẽ không sử dụng cái ống bơm rau câu, mình sử dụng một cái muỗng nhỏ như thế này làm cũng được nha. Các anh chị nào không có ống bơm rau câu, mình có thể sử dụng một chiếc muỗng nhỏ như thế này mình làm cũng được. Mình đổ một lớp mỏng màu trắng trước. Như vậy là một lát cái bông hoa của mình sau khi mình lấy ra khỏi khuôn nó rất là đẹp. Rồi mình sẽ sử dụng một ít màu lá dứa để mình làm cái lá này. Mình có thể bỏ các cái khuôn này vào trong tủ lạnh để cho nó nhanh đông. Nếu mà trường hợp mình không có nhiều khuôn á, mình nên để vào tủ lạnh để cho nó nhanh đông, để mình đổ thêm cái hoa tiếp. Và bây giờ mình sẽ đổ lớp thứ hai màu cam. Và tiếp tục là lớp màu trắng. Mình cứ đổ lần lượt một lớp cam, một lớp trắng, đến khi nào mà đạt cái chiều cao mà mình ưng ý là được nha.
Mình sẽ đổ vào một cái dĩa nhỏ một ít rau câu như thế này để một lát mình làm cái đế mình gắn hoa nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy hoa ra nha. Đó, đây là hoa hồng. Rất là đẹp luôn, màu cam rất là nổi. Đây là hoa thực dược. Đây là hồng nụ nè. Màu cam lên đẹp quá trời. Bây giờ cái lớp này của mình nó lỡ để nó hơi cứng rồi, mình sẽ dùng tăm mình gạch gạch nha. Và mình đổ với lớp màu cam, thì lớp màu cam phải thật là nóng thì cái rau câu của mình nó mới dính lại, nếu không là nó sẽ bị tách lớp. Cái màu cam này mình nấu càng về sau này cái màu nó càng đậm nè, nó càng đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái bánh ra nha. Cái bánh của mình cái lớp nó rất là đẹp, rất là đều. Rồi bây giờ mình sẽ làm họa tiết bậc thang nha. Mình sử dụng cái khuôn lúc nãy đó, mình để lên như thế này. Dùng một cái dao nhọn mình rạch như thế này. Rạch từ ở khúc trên thì nó hơi nông và sâu dần về phía đuôi nha. Sau đó mình sẽ lấy từ từ lớp trắng lên. Đó. Và tiếp tục mình cũng làm tương tự. Tùy vào cái độ cao của cái chiếc bánh của mình mà mình làm các cái bậc thang của mình rộng hay hẹp nha, để cho cái chiếc bánh của mình nhìn nó cân đối. Tiếp tục mình làm như vậy cho đến lớp cuối cùng. Đây là mình đã hoàn thành xong cái bậc thang rồi nè, nhìn rất là dễ thương. Rồi và bây giờ mình sẽ đi trang trí hoa lên nha. Mình lấy cái bánh cái đế để lên trước, rồi tiếp tục mình sẽ trang trí.
các cái bông hoa lên. Cái bước trang trí này thì cũng không có một cái công thức nào hết, thì mình dựa vào các cái bông hoa mình có rồi mình bố trí như thế nào mà cho nó hợp, cho nó hài hòa cái chiếc bánh là được nha. Cái màu cam của cái quả gấc này lên màu đẹp quá chừng, mới nhìn vào thì tưởng như là cái màu thực phẩm vậy. Tươi, vô cùng tươi luôn. Đây là lần thứ hai mình sử dụng quả gấc để làm rau câu rồi. Bình thường thì người ta sử dụng gấc để nấu chè, nấu xôi, cũng chưa ít thấy người ta sử dụng gấc để làm rau câu. Rồi mình sẽ trang trí những cái chiếc lá vào những cái khoảng trống giữa các cái bông hoa này. Có các cái lá màu xanh vào, cái nhìn nó khác hẳn luôn. Nhìn các cái bông hoa của mình nó nổi bật rồi. Sau khi mà mình đã gắn hoa vào ưng ý rồi thì mình sẽ sử dụng rau câu trong, mình bơm vào các cái khoảng trống của giữa các bông hoa để mình dán kết dính chúng lại nha. Và như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong một chiếc bánh rau câu sinh nhật vô cùng xinh xắn và lạ mắt rồi. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy hay thì cho kênh xin một like nha, và ủng hộ kênh bằng cách chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Và cuối cùng là đừng quên click vào biểu tượng cái chuông để nhận thông báo khi kênh ra clip mới nha. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.